Con yêu dấu, khi con thức dậy sáng nay, cha nhìn con và hy vọng con nói chuyện với cha. Dù chỉ là vài lời xin ý kiến cha về điều gì đó tốt đẹp xảy ra trong đời con hôm qua, nhưng cha thấy con quá bận rộn tìm đồ mặc đi làm hoặc đi học. Cha là phải chờ đợi con. Khi con lăn xăng trong nhà, cha biết chỉ còn vài phút cho con chào mọi người, nhưng con quá bận rộn. Cha thấy con cũng bồn chồn. Cha nghĩ con muốn nói chuyện với cha, nhưng con lại nghe điện thoại riêng. Cha theo dõi bước chân khi con đến trường hoặc đi làm. Cha kiên nhẫn chờ đợi con hết ngày này qua ngày khác. Với các hoạt động của con, cha đoán con quá bận rộn nên không có giờ nói chuyện với cha. Cha biết rằng trước khi con ăn trưa, con cứ nhìn quanh, có thể con thấy lúng túng khi muốn nói chuyện với cha rằng tại sao con không cúi đầu. Con nhìn ba bốn bàn bên cạnh, con thấy một số người nói vài lời ngắn gọn trước khi ăn, nhưng không phải như vậy. Sự thật là vậy. Vẫn còn thời gian, cha hy vọng con sẽ nói chuyện với cha. Con về nhà và hình như có nhiều việc con phải làm. Làm xong vài việc, con lại bật tivi hoặc internet. Cha không biết con thích tivi hay máy tính hay không, nhưng cha thấy con dành nhiều thời gian ngồi trên máy vi tính. Có thể con không nghĩ những người xung quanh đang cần gì ở con. Cha lại kiên nhẫn chờ con xem tivi và ăn tối, nhưng con vẫn không nói gì với cha. Lúc đi ngủ, cha đoán con đã mỏi mệt. Sau khi chào tạm biệt người thân rồi ngủ. Không sao, vì con không nhận thấy cha luôn bên con. Cha vẫn luôn kiên nhẫn chờ đợi con hơn cả điều con tưởng. Thậm chí cha còn muốn dạy con biết kiên nhẫn với người khác. Vì cha rất yêu con, từ lâu trước khi cha bỏ trời xuống thế gian này. Cha bỏ trời vì cha muốn bị nhạo cười vì yêu. Thậm chí là cha được chết vì con không thể thay thế cha. Cha yêu con đến nỗi hàng ngày cha chờ đợi con đồng ý, cầu nguyện, suy nghĩ và tạ ơn. Thật khó mà nói chuyện một chiều. Con đã đứng dậy và một lần nữa cha vẫn chờ đợi không gì hơn là tình cha dành cho con, với hy vọng rằng con sẽ dành cho cha một thời gian nào đó. Chúc con một ngày vui. Cha luôn yêu con. Ký tên Jesus Kitô.